Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 4, ngay khi Tu La Thần Vương chuẩn bị đoạt được hậu thổ ấn thì bất ngờ, Tần Vũ đã cứu Lan Thúc cùng mọi người đi. Rất nhanh, đám thần vương biết chuyện cũng lập tức đi tới chỗ của Tu La Thần Vương và hỏi về tung tích của hậu thổ ấn. Chả được bao lâu, bọn họ đã võ mồm qua lại, thế nhưng đến khi Tu La Thần Vương nhắc đến việc Tần Vũ cứu Khương Lan đi thì tất cả đều yên lặng. Nhất là đám người Lôi Phạt Thành, mối thù lúc trước cộng với sự việc hôm nay lại càng khiến bọn họ thêm tức giận. Ngay lập tức, bọn họ liền bày mưu dụ đám thần vương xung quanh đến Mê Vụ Thành của Tần Vũ tấn công đoạt lại bảo vật. Đứng từ xa quan sát, thấy đám người Lôi Phạt Thành bày mưu, Tần Vũ chỉ cười nhẹ, anh ấy quyết định bây giờ sẽ xuất hiện chơi với đám người kia. Bởi vậy mà thân hình nhoáng lên, nháy mắt sau đã thấy Tần Vũ đứng trước mặt toàn bộ đám thần vương, khiến bọn họ lập tức chú ý tới anh ấy. Đến đây, mấy tên kia liền nói Tần Vũ giao ra Lan Thúc để bọn chúng đoạt lại bảo vật, đáng tiếc Tần Vũ sao có thể đồng ý cơ chứ. Chính vì điều này, một cuộc võ mồm giữa hai bên đã liền diễn ra. Sau một hồi đấu khẩu, Tần Vũ rốt cuộc cũng hành động. Chớp mắt, chỉ thấy anh ấy dùng ra không gian đông kết, khiến toàn bộ mọi người ở đây không thể di chuyển. Sau đó, cây thương trong tay xuất ra, anh ấy liền đi về phía một tên người của Lôi Phạt Thành và ra tay dứt khoát, một thương liền tiễn tên kia về trời. Thấy thế, tất cả cũng phải sợ hãi. Tuy nhiên, cái lão già Khương Phạm đã sai, nhưng rất ngoan cố, lão liền hướng về phía Tần Vũ mà dọa nạt. Đáng tiếc, vị cha vợ này Tần Vũ không để vào mắt, một cuộc võ mồm giữa hai bên lại một lần nữa diễn ra vô cùng gay gắt. Sau một hồi không nói mồm được nữa, Khương Phạm bất ngờ hét lớn, kêu gọi Bát Đại Thánh Hoàng liên thủ. 8 người lập tức di chuyển, hình thành một đại trận huyền ảo, khí thế kinh người dâng lên, sẵn sàng tung ra đòn liên thủ bất cứ lúc nào. Đối mặt với áp lực, Tần Vũ chỉ cười lớn, thanh âm hắn vang lên nói, muốn dọa ta sao, nằm mơ. Vừa dứt lời, thân hình hắn đột nhiên phân ra làm hai rồi đứng giữa không trung. Nháy mắt sau, một người đã thuấn di ra sau lưng Bát Đại Thánh Hoàng, khiến bọn chúng giật mình. Trước tình thế này, đám Thánh Hoàng cũng phải do dự. Đúng vào khoảnh khắc dầu sôi lửa bỏng đó, cảnh tượng lại đột ngột chuyển sang tân vũ trụ, bên trong một cung điện có thời gian gia tốc gấp 10 vạn lần. Lúc này, Khương Lan sau khi tu luyện gần 80 năm, cuối cùng cũng đột phá và hoàn toàn lĩnh ngộ được thời gian tĩnh chỉ. Nhận ra Tần Vũ đang một mình đối mặt với hiểm nguy, Khương Lan không chút do dự, lập tức xông ra khỏi tân vũ trụ. Chỉ trong nháy mắt, ông đã lao tới vị trí của Bát Đại Thánh Hoàng. Khi ông vừa tới, tất cả thần vương chấn động. Không chậm trễ, bọn họ lập tức chuyển mục tiêu, vì trong mắt họ, đối phó với Khương Lan dễ hơn Tần Vũ rất nhiều. Ngay lập tức, Khương Phạm lạnh lùng nói, nhị đệ, đưa hậu thổ ấn ra đi, nếu không, ta sẽ không thủ hạ lưu tình đâu. Ở phía đối diện, Khương Lan nghe vậy thì liền đáp, muốn ta đưa hậu thổ ấn ra, không bao giờ. Đến đây, hai phe thế lực khác là Tu La Thần Vương và Huyết Hải Nữ Vương cũng nhằm nhe chuẩn bị ra tay, đoạt lấy hậu thổ ấn trong tay Khương Lan. Cảm nhận nguy hiểm, Tần Vũ ở bên cạnh cũng không chần chừ mà định xuất thủ yểm trợ, tuy nhiên Khương Lan đã ngăn hắn lại. Ngay lập tức, ông truyền âm nói, Tiểu Vũ, những thần vương này tới tìm ta, để ta ứng phó bọn họ đi. Nghe được lời này, sau một thoáng kinh ngạc, Tần Vũ tin tưởng lùi ra sau, nhưng thần thức vẫn khóa chặt Tu La Thần Vương và Huyết Hải Nữ Vương. Còn mấy lão gia hỏa Bát Đại Thánh Hoàng thấy Khương Lan đơn độc nghênh chiến, bọn họ không do dự nữa mà lập tức ra tay. Chớp mắt, chỉ thấy một đao sắc lẹm và hai luồng kiếm khí phóng tới Khương Lan. Đối diện với công kích đang lao tới, Khương Lan không hề nao núng, ông đột ngột chuyển hướng, lao thẳng về phía đám thần vương phe phi thăng giả gần đó. Ngay khi khoảng cách chỉ còn vài chục mét, khi tất cả nghĩ Khương Lan không còn đường thoát, ông chỉ khẽ nhếch mép, thời gian tĩnh chỉ thi triển. Ngay lập tức, cả thế giới lặng im, gió ngừng thổi, mây ngừng trôi, đao mang, kiếm mang, tất cả đều khựng lại giữa không trung, không một ai có thể cử động. Trong khoảnh khắc, thời gian tĩnh chỉ bao trùm toàn trường, tất cả các thần vương, kể cả Tu La Thần Vương và Huyết Hải Nữ Vương đều đứng chôn chân tại chỗ. Ngay tức khắc, là vũ đao trong tay Khương Lan mạnh mẽ vung lên, khi thời gian tĩnh chỉ bị phá vỡ thì chỉ thấy 4 vị thần vương phe phi thăng lập tức bỏ mạng. Nhìn người phe mình bị hạ sát, Tu La Thần Vương La Phàm giận dữ gầm lên, sát tâm bùng nổ, lập tức đạp huyết xích lao về phía Khương Lan. Nhưng chỉ đi được vài mét, ông ta đã đâm sầm vào một bức tường không gian vô hình do Tần Vũ tạo ra. Sau đó, giọng Tần Vũ lạnh lùng vang lên trong đầu Tu La Thần Vương quát, La Phàm, đừng quên chúng ta đã định ước lúc trước. Đến đây thì hết tập 5 tinh thần biến phần 7, theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.